Xin chào các bạn. Thông thường khi làm việc với Spring Framework để consume các RESTful REST service, các bạn có thể sử dụng một trong những cách như sau. Đầu tiên, chúng ta có thể sử dụng class REST template. Cách thứ hai là chúng ta cũng có thể sử dụng class web client để consume các cái reactive RESTful REST service. Một cách khác nữa là chúng ta cũng có thể sử dụng HTTP interface. Chúng ta sẽ binding các cái thông tin của các endpoint với một cái Java interface. Từ Spring Framework version 7 trở đi, chúng ta có một cách khác, đó là sử dụng class REST client. Cụ thể như thế nào? Hãy cùng mình tìm hiểu trong video này các bạn nhé. Để làm ví dụ cho video này thì mình đã tạo mới một cái Spring Boot project tên là Spring Boot REST Client. Mình đã tạo project này sử dụng Spring Boot version là 4.0.1, Java là 25. Mình cũng đã khai báo để sử dụng cái Web MVC Starter để sử dụng class REST Client. Để làm ví dụ thì mình cũng sẽ viết code để consume hai cái RESTful API mà mình đã tạo trong các video trước. Đây là cái video mình tạo một cái RESTful API apply version, API versioning sử dụng path parameter, và một cái RESTful REST service khác cũng implement API versioning với request header. Mình cũng đã mở sẵn hai cái project này. Đây là project cho RESTful REST service sử dụng request header với API versioning, và một project khác cũng implement API versioning với path parameter. Để đơn giản thì trong cái project ví dụ của mình sẽ khai báo cái bin của class command line runner để khi chạy ứng dụng Spring Boot này, ứng dụng sẽ tự động gọi tới hai API như mình đã nói ở trên. Bây giờ mình sẽ khai báo bin của class command line runner. Mình không cần, chúng ta không cần sử dụng application context ở đây. Chúng ta sẽ implement cái bin này. Các bạn có thể khởi tạo đối tượng của class REST client sử dụng class builder của nó. Ví dụ ở đây mình có class REST client, mình sẽ sử dụng cái builder, hay là builder của nó. Các bạn có thể khởi tạo cái đối tượng của class REST client với một cái page URL. Page URL này là cái địa chỉ của cái ví dụ. Ví dụ ở đây đầu tiên mình sẽ consume cái RESTful REST service sử dụng mà implement cái API versioning với path parameter trước. Ở đây mình đã mở sẵn cái project của cái ví dụ này rồi, thì mình sẽ start cái project này lên, cái ứng dụng này lên, sẽ chạy lên. Ứng dụng này nó đang chạy với port 8080, thì mình sẽ điền thông tin page URL là 8080. Page URL này là page URL của cái ứng dụng ví dụ mà mình mới vừa start. Sẽ format lại cái code này một xí. Đó. Parameter thì cho cái ví dụ này thì mình ở đây nó có rất nhiều cái endpoint. Thì các bạn thấy cho cái RESTful REST service này thì nó đang sử dụng API versioning với path parameter.
thì các bạn có thể sử dụng cái class API Version Inserter để thêm thông tin về path parameter. Mình sẽ khai báo một cái đối tượng của class API Versioning Inserter. Chúng ta cũng sẽ sử dụng cái class builder của class API Versioning Inserter này để thêm thông tin version sử dụng path parameter. Thì ở đây chúng ta sẽ khai báo cái cho path parameter thì chúng ta sẽ sử dụng cái phương thức là use path segment để truyền cái segment chứa thông tin version của các cái endpoint. Ở đây cho cái ví dụ này thì cái thông tin cho cái endpoint, cho cái RESTful web service này thì cái thông tin version nó nằm nó cái segment nó là có giá trị là 0, nên mình sẽ khai báo ở đây cái use path segment và truyền giá trị là 0 để chỉ định cái thông tin version nó nằm ở segment là 0. Sau đó chúng ta sẽ truyền cái thông tin đối tượng của class API Version Inserter vào cái đối tượng REST client này. Chúng ta sẽ truyền cái đối tượng mà chúng ta vừa mới khởi tạo ở trên vào. Đến đây thì chúng ta đã khởi tạo xong cái đối tượng REST client với thông tin về API version. Bây giờ thì để consume cái endpoint, ví dụ ở đây mình sẽ consume cái version 1.1.0 của endpoint hello. Trong cái ví dụ implement API versioning sử dụng path parameter thì mình sẽ truyền cái thông tin version. Mình sẽ đầu tiên chúng ta sẽ sử dụng cái đối tượng của cái class chúng ta sẽ sử dụng đối tượng của class REST client. Sau đó chúng ta sẽ thực hiện một cái get method. Chúng ta sẽ truyền cái URL là cái thông tin endpoint sử dụng method là URI. Chúng ta sẽ thông tin đó là version, thông tin của endpoint hello. Chúng ta sẽ truyền API version là API version là version 1.1.0. Chúng ta sẽ gọi phương thức accept để truyền cái media type mà chúng ta chỉ định cho cái request. Tiếp theo là chúng ta sẽ retrieve, và chúng ta sẽ gọi phương thức retrieve, và sau khi nhận response thì chúng ta sẽ convert cái response sử dụng về đối tượng string. Đó, ở đây mình sẽ gán cho nó một cái biến tên là body, và ở đây mình sẽ in cái kết quả ra. Đó. Như vậy là mình đã xong cái code ví dụ cho cái việc consume cái API cái RESTful web service. Bây giờ các bạn có thể chạy cái ứng dụng ví dụ này lên, mình sẽ chạy nó. Bởi vì cái ứng dụng ví dụ cái RESTful web service này nó đang chạy ở port là 8080, nên chúng ta sẽ
khai báo một cái port khác cho cái ứng dụng ví dụ Spring Boot REST Client, chúng ta sẽ sử dụng cái property là server port 8081 để cho nó khác với cái port mà ứng dụng cái RESTful Service API versioning parameter này. Bây giờ mình sẽ chạy lại cái ví dụ này. Đó, như các bạn thấy, đây là kết quả khi mà ứng dụng ví dụ nó chạy lên và nó gọi tới cái endpoint là hello với cái version là 1.1.0, thì đây là kết quả mà ứng dụng ví dụ của chúng ta nó nhận được từ cái RESTful Web Service. Để consume cái cái RESTful Web Service implement API versioning với request header thì đầu tiên mình sẽ tắt shutdown cái ứng dụng implement API versioning với path parameter trước. Mình sẽ tắt nó đi, và sau đó mình sẽ start cái ứng dụng này lên. Mình cũng chạy nó lên đi. Đó. Ứng dụng này nó cũng chạy với port 8080 và đây là thông tin các cái endpoint. Thì bây giờ để consume cái RESTful Web Service này, chúng ta cũng sẽ khởi tạo một cái đối tượng của cái class REST Client. Chúng ta cũng truyền thông tin version bởi vì ứng dụng này đang sử dụng request header để truyền thông tin về version, nên cho đối tượng API version inserter chúng ta sẽ counter báo nó là sử dụng uheader, và chúng ta sẽ truyền cái header name là X API version. Đó là cái request header mà cái ứng dụng này nó expose. Đó, XAPI version ở đây đâu mình cũng truyền XAPI version, thì chúng ta sẽ consume cái chúng ta cũng sẽ consume cái endpoint hello với version 1.1.0. Mình sẽ truyền thông tin version sử dụng phương thức là API version. Mình cũng convert cái response thành các cái đối tượng string và in nó kết quả ra. Bây giờ nếu mình chạy lại cái ví dụ này thì các bạn sẽ thấy kết quả như sau. Đó, nó cũng consume được cái RESTful Web Service implement API versioning với request header. Đó, như các bạn thấy, đây là chỉ là một trong những cái ví dụ cơ bản mà mình có thể giới thiệu với các bạn. Tùy trường hợp thì các bạn hãy viết code cho nó hợp lý các bạn nhé. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Tạm biệt các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.